Đại lễ Phật đản 2023, Phật lịch 2567, Cố đô Huế lung linh trong tuần lễ Phật đản 2023 diễn ra từ ngày 25 tháng 5 đến ngày mùng 2 tháng 6. Cố đô Huế, cái nôi của Phật giáo Việt Nam, là ngập tràn trong ánh đèn cờ hoa để chào đón một mùa Phật đản lại về. Đại lễ Phật đản 2023 được Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng. 7 đóa hoa sen đã được tôn tri dưới lòng sông Hương thơ mộng. Vào chiều ngày 31 tháng 5, tại Phú Vân Lâu, bên bờ sông Hương chính thức diễn ra buổi khai mạc Đại lễ Phật đản Phật lịch 2567. Tham dự có đầy đủ các tăng ni, Phật tử cố đô cùng ban chủ sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế. Mở đầu buổi lễ, Hòa thượng Thích Khế Chơn, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế đã tuyên đọc thông điệp Đại lễ Phật đản Phật lịch 2567 của Đức Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam, nhắn nhủ tới các tăng ni, Phật tử để bắt đầu cho mùa lễ Phật đản 2023. Sau khi lễ khai mạc được diễn ra, tới 19 giờ, nghi lễ diễu hành xe hoa được tuyên bố khởi hành xuất phát bằng những tiếng trống vô cùng trang nghiêm. Đoàn xe hoa 32 chiếc bắt đầu khởi hành vào quanh Hà Nội, dọc theo tuyến đường Lê Duẩn vào Trần Hưng Đạo, rẽ trái vào Huỳnh Thúc Kháng và tiến vào chánh Đông Môn, hay còn gọi là cửa Đông Ba. Toàn thể người con cố đô tập trung hai bên đường để chào đón. Dẫn đầu là đoàn xe lưu trầm, tiếp đến là các xe lầu chuông, lầu trống và các đoàn xe liên quan đến cuộc đời Đức Phật. Tất cả các xe đều được trang trí đèn hoa trang nghiêm để tôn kính dâng lên Đức Phật đản sanh. Trời vừa tối, ánh đèn vừa lên, đoàn xe càng trở nên lung linh hơn trong ánh sáng đầy sắc màu của những chiếc đèn lồng. Chiêm ngưỡng khung cảnh tuyệt đẹp này, trong lòng mỗi người lại càng ấm hơn và hy vọng vào một ngày mai tươi sáng sẽ đến. Một không khí long trọng trang nghiêm và không kém phần lung linh đã về trên đất cố đô. Người dân cùng các tăng ni Phật tử cùng diễu hành với đoàn xe từ cửa Đông Ba, các tuyến đường nội thành và tiến ra Đông Nam Môn, hay còn gọi là cửa Thường Tứ. Lần lượt từng chiếc xe hoa di chuyển qua cầu Thường Tứ. Tất cả người dân cùng chúng tăng ni Phật tử đều đứng hai bên đường để đảnh lễ Đức Phật. Tuy tập trung đông người, nhưng với sự trang nghiêm của mùa lễ Phật đản, không có một tiếng ồn ào nào làm ảnh hưởng đến bầu không khí đó. Ai ai cũng cảm thấy hạnh phúc và vui mừng khi chào đón đoàn xe diễu hành. Đoàn xe lần lượt tiến ra khỏi Đông Nam Môn và tiến vào đường Lê Duẩn, bắt đầu vòng vào cầu Dạ Viêng, một cái cầu lớn nhất nhìn thành phố Huế. Nhìn từ trên cao, có thể thấy được vẻ đẹp mà không một nơi nào có được. Tất cả người dân đứng bên hành lang một cách ngay ngắn để cùng chiêm ngưỡng đoàn xe dần tiến vào cầu Dạ Viêng. Nói đến cầu Dạ Viêng, đây là một cái cầu mới được thi công và đưa vào hoạt động vào năm 2009. Tuy nhiên, với cái tên cầu Bạch Hổ thì chắc hẳn không còn xa lạ gì đối với mọi người con xứ Huế hay toàn thể mọi người. Cầu Bạch Hổ đã có lịch sử độc đáo hơn 100 năm tuổi. Với khung cảnh tuyệt đẹp, bắc ngang dòng sông Hương, nối giữa đường Lê Duẩn và đường Bùi Thị Xuân, vòng trên cồn Dạ Viêng. Đây là cái cầu sắt đã xuất hiện trong nhiều bộ phim nổi tiếng như Mắt Biếc, Gái Già Lắm Chiêu. Khi hoàn thành cầu đường bộ thì lấy tên là cầu Dạ Viêng, với sự cổ kính của cầu sắt Bạch Hổ nằm song song với cầu đường bộ Dạ Viêng, đã là một địa điểm du lịch được săn đón và check-in khi du khách đến Huế. Đoàn xe di chuyển khỏi cầu Dạ Viêng tiến vào đường Bùi Thị Xuân, rẽ trái vào cầu Ga và tiến thẳng đến cung đường Lê Lợi. Đây cũng là điểm kết thúc của đoàn diễu hành xe hoa ngày đầu tiên của Đại lễ Phật đản 2023 Phật lịch 2567 tại cố đô Huế. Tất cả người con xứ Huế cùng các tăng ni Phật tử nghỉ ngơi để chuẩn bị cho ngày thứ hai. Đại lễ Phật đản 2023 tại cố đô Huế ngày thứ hai được bắt đầu từ quốc tử Diệu Đế, chùa tọa lạc tại đường Bạch Đằng bên sông Hồ Thành, gần cầu Gia Hội và sông Đông Ba. Đây là một ngôi chùa đóng vai trò quan trọng trong lịch sử phát triển của Phật giáo ở kinh đô Huế. Chùa nguyên là phủ của vua Thiệu Trị trước khi vua lên ngôi, có khung cảnh đẹp, vườn thực rộng rãi và nhiều cây xanh mát mẻ thoáng đãng. Chùa Diệu Đế là một trong ba ngôi quốc tử của triều Nguyễn trên đất Huế. Đặc biệt, tại trần của điện Đài Giác vẫn còn bảo tồn được bức tranh Long Vân Khế Hội. Đây là một địa điểm được tổ chức lễ Phật đản hàng năm.
Vào sáng ngày 1 tháng 6 2023, toàn bộ khung cảnh chùa được trang trí rực rỡ với nhiều đóa sen hồng cùng những lồng đèn đẹp mắt. Khung cảnh trang nghiêm và hoa lệ được chuẩn bị cho buổi lễ tắm Phật cung thỉnh kim thân Đức Phật từ quốc tử Diệu Đế về đình tổ Từ Đàm. Đi sâu vào trong chính điện, chúng ta có thể thấy các Phật tử ở khắp mọi nơi tới tại chùa Từ Đàm để lại Phật trước khi nghi lễ rước xe hoa được diễn ra. Quý tăng ni Phật tử chùa Diệu Đế và Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế còn đặc biệt làm một yến tiệc nhỏ dành cho tất cả những người tham gia. Toàn bộ các món ăn đều được chuẩn bị kỹ lưỡng, vệ sinh và đẹp mắt. Không thể thiếu được một món ăn cổ truyền của người dân Việt chính là bánh chưng. Mâm bánh chưng được bài trí một cách đẹp mắt cùng với những món ăn khác. Dù thời tiết nắng nóng nhưng từ 15 giờ 30, tất cả tăng ni Phật tử đã tập trung tại chùa Diệu Đế để chuẩn bị cử hành nghi thức mộc dục hay còn được gọi là lễ tắm Phật, diễn ra vào lúc 17 giờ trước khi bắt đầu lễ rước kim thân Đức Phật. Đúng 17 giờ, chuông trống Bát Nhã được thổi liên hồi, trầm hương nghi ngút, ban nghi lễ cung thỉnh chư tôn hòa thượng chứng minh. Quang Lâm lễ đài cử hành khóa lễ truyền thống theo nghi thức thiền môn cổ đô. Tiếp theo đó, đoàn cung nghinh cung thỉnh kim thân Đức Phật sơ sinh trên tòa Cửu Long từ lễ đài qua cổng Tam Quan chùa Diệu Đế trước khi tôn trí trên xe hoa. Dẫn đầu đoàn rước tượng Phật là đoàn cờ Tổ quốc và cờ Phật giáo. Tiếp đến là xe lưu trầm, xe chuông trống Bát Nhã, đoàn thiếu nữ dân hoa, đoàn bê tích pháp hiệu, đoàn chư thiên mặc áo bà nạp, áo mã tiên, đội nhã nhạc ngũ lôi. Tiếp theo là tôn tượng của Đức Phật sơ sinh được tôn trí trên đài xe hoa. Đoàn xe rước Phật gồm 42 vị trí xe được ban tổ chức sắp xếp, trong đó có 32 chiếc xe hoa đi qua các trục đường chính tại thành phố Huế như cầu Gia Hội, đường Trần Hưng Đạo, cầu Trường Tiền, đường Lê Lợi, Điện Biên Phủ, Sư Liễu Quán vào cổng Tam Quan chùa Từ Đàm. Một khung cảnh tuyệt vời trong lòng tất cả mọi người khi đoàn xe tiến vào cầu Trường Tiền, một biểu tượng của cố đô Huế. Vẻ đẹp của cầu Trường Tiền đã không còn quá xa lạ gì đối với tất cả con người Việt Nam. Cầu Trường Tiền đã trải qua nhiều thăng trầm cùng với lịch sử của đất nước nói chung và cố đô Huế nói riêng. Cầu được xây dựng vào năm 1896, hoàn thành và đưa vào hoạt động vào năm 1899, được lấy tên là cầu Thành Thái theo tên của vua Thành Thái, người đã ban hành lệnh xây dựng cầu. Năm 1919, cầu đổi tên thành Clemenceau, tên một vị thủ tướng Pháp vào thời bấy giờ. Năm 1945, chính quyền Trần Trọng Kim đổi tên cầu thành Nguyễn Hoàng vì Chúa có công khai phá vùng Thuận Hóa. Sau năm 1975, cầu có tên chính thức là cầu Trường Tiền. Đây là cái tên dân gian quen gọi do thời trước bên phía tạ ngàn của cầu có xưởng đúc tiền của Triều Nguyễn. Từ năm 1995 đến nay, sau một lần trùng tu sửa chữa, đơn vị thi công đã tự ý đổi tên Trường Tiền thành Tràng Tiền và gắn bảng tên cầu Tràng Tiền ở phía đầu cầu. Sau này, chính quyền sở tại đã đặt lại tên cầu là Trường Tiền. Tuy nhiên, từ đó đến nay, hai cái tên cầu Trường Tiền và Tràng Tiền vẫn luôn song hành cùng nhau. Với tuổi đời hơn một thế kỷ, cầu Trường Tiền Huế đã trải qua nhiều giai đoạn thăng trầm của lịch sử trên mảnh đất cố đô. Với kỹ thuật xây dựng tiên tiến hiện đại vào thời đó, cầu là niềm kiêu hãnh của người dân xứ Huế từ khi hoàn thành. Cầu Trường Tiền đã trải qua thời kỳ kháng chiến chống Pháp với sự tàn phá nặng nề và nhiều lần trùng tu sửa chữa. Cầu Trường Tiền sở hữu nét đẹp cổ kính bình yên với thiết kế rất độc đáo, 6 và 12 nhịp. Đây chính là background tuyệt đẹp trong các bức hình sống ảo khi mọi người đến với Huế. Vậy nên trong chuyến du lịch đến thành phố Huế, bạn đừng bỏ lỡ dạo bước trên cầu và ghi lại cho mình thật nhiều bức ảnh đẹp. Đoàn xe hoa đã di chuyển đến cổng Tam Quan của tổ đình Từ Đàm vào lúc 18 giờ ngày 15 tháng 5. Nghi lễ đài chính tổ đình Từ Đàm được diễn ra vô cùng long trọng và trang nghiêm với nghi lễ theo truyền thống để kỷ niệm cúng dường ngày Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đản sanh, cầu nguyện tổ quốc vinh quang, thế giới hòa bình, dịch bệnh tiêu trừ, chúng sanh an lạc. Đặc biệt hơn, mùa Phật đản 2023 còn đồng thời kỷ niệm 60 năm ngày Bồ Tát Thích Quảng Đức vì sát thiêu thân, thể hiện tinh thần bi trí dũng của bậc Bồ Tát hiền thế. Trong tình hình dịch bệnh, chiến tranh còn phức tạp, Đức Phật chủ kêu gọi chúng tăng ni Phật tử cả nước ra sức làm các thiện sự để góp phần xây dựng đất nước.
Đến 19 giờ cùng ngày, kim thân Đức Phật đã được bố trí tại trên đài chùa Từ Đàm để chúng tăng ni Phật tử và người dân đảnh lễ. Ngày cuối của Đại lễ Phật đản 2023 tại cố đô Huế, đoàn xe hoa bắt đầu diễu hành tại tổ đình Từ Đàm vào lúc 18 giờ. Tuy nhiên, vào sáng sớm thì đã có nhiều tăng ni Phật tử và người dân đã tập trung về tổ đình Từ Đàm để đảnh lễ cũng như tham dự những nghi lễ tại đây. Khung cảnh nhộn nhịp nhưng không kém phần trang trọng tại tổ đình Từ Đàm ngay từ sáng sớm. Vào 17 giờ, mọi người tập trung đông đủ tại trước cổng chùa Từ Đàm và nghe sư thầy phát biểu về buổi lễ Phật đản, công bố các xe hoa do Phật tử, cá nhân, doanh nghiệp cúng dường. Cảm ơn các lực lượng công an đã bỏ thời gian công sức 3 ngày liên tiếp để các tuyến đường được thông thoáng cho các đoàn xe hoa di chuyển được dễ dàng hơn, và từ đó đã góp phần không nhỏ cho buổi lễ Phật đản được diễn ra thuận lợi và thành công. Đến 18 giờ, đoàn xe hoa đã tập trung đầy đủ và bắt đầu khởi hành tại cổng nam của tổ đình Từ Đàm. Đoàn xe hoa di chuyển qua lễ đài chính của tổ đình Từ Đàm, rẽ trái vào đường Phan Bội Châu, qua cầu Bến Ngự, rẽ phải vào đường Nguyễn Huệ, đi thẳng vào đường Bà Triệu, qua cầu Vĩ Dạ, đi vào đường Phạm Văn Đồng, rẽ trái vào đường Tỉnh Lộ 10, đến đường Nguyễn Sinh Cung và bắt đầu qua cầu Đập Đá. Mặc dù trời đã đổ mưa, khi ấy mọi người đã nghĩ tới việc đoàn xe hoa đã không thể tiếp tục do cơn mưa khá lớn. Nhưng một ngày Phật đản long trọng tôn nghiêm như vậy, có vẻ như Đức Phật từ bi nhiệm màu đã cho cơn mưa nhỏ dần, và cho tới khi đoàn xe sắp sửa qua cầu Đập Đá thì trời cũng đã tạnh dần. Đó không phải là khó khăn mà nó còn tăng thêm vẻ đẹp lung linh của đoàn xe khi diễu hành. Khung cảnh đoàn xe hoa dần dần tiến qua cầu Đập Đá vô cùng lung linh và trang trọng. Nhìn thấy khung cảnh này, trong lòng của mỗi người đều cảm thấy tĩnh lặng, bình yên, nhưng nó lại có một sự hứng khởi và hy vọng cho một ngày mai tươi sáng. Nhìn từ trên cao có thể thấy được cảnh tất cả người dân đứng hai bên đường để đảnh lễ Đức Phật trên đài hoa. Đây đã tạo nên một hình ảnh Huế mộng mơ trong lòng tất cả mọi người. Đoàn xe hoa đi đến đâu, người dân đều đứng ngay ngắn và nép vào hai bên lề đường để nhường đường. Vẻ đẹp ấy, nét đẹp ấy mãi mãi tạo nên một cái giá trị khó quên của tất cả người con xứ Huế cũng như du khách đã từng đặt chân đến vùng đất cố đô. Vẻ đẹp của cố đô Huế ngày càng được tô điểm thêm khi Đại lễ Phật đản 2023 đã diễn ra vô cùng thành công và tốt đẹp. Dường như đây là một món ăn tinh thần không thể thiếu cho quý tăng ni Phật tử cũng như những người con xứ Huế. Chúc tất cả quý tăng ni Phật tử cùng người con cố đô luôn giữ được nét đẹp trong mùa Phật đản, xứng danh là cái nôi của nền Phật giáo Việt Nam. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.